Xin chào các bạn. Hiện giờ thì mình đang ở sân bay Haneda. Hôm nay thì mình sẽ làm một cái video clip giới thiệu cho các bạn về một cái thành phố rất là dễ thương ở Hokkaido tên là Kushido. Thì cái thành phố này năm nay nó sẽ trở thành một trong những cái host town của Tokyo Game. Có nghĩa là những người mà đến xem Tokyo Game từ những đất nước khác thì có thể đến đây và chính phủ sẽ hỗ trợ cái thành phố này để trở thành cái host town, cũng rất là thú vị. Thì bây giờ mình lên máy bay sẽ tốn tầm khoảng 1 tiếng rưỡi từ Tokyo để đến Hokkaido. Thì hôm nay mình sẽ làm một video clip review cho các bạn xem. Mình đang đứng trước sân bay của Kushido. Nhìn trời sáng sủa vậy thôi nhưng mà hiện giờ đang rất là lạnh, nhiệt độ đang là âm độ. Thì phía trước của sân bay là hiển hiện hai con chim hạc, bức tượng hai con chim hạc rất là lớn. Thì chim hạc nó là loài chim biểu tượng của Nhật luôn, và nó cũng là một trong số những cái loài động vật mà rất là đặc trưng, có rất là nhiều ở thành phố này. Cạnh bên tượng hai con chim hạc ở bên đó thì mấy này là tượng của những con cú. Thì cú và hạc ở thành phố này là loài động vật mà gọi là biểu tượng của thần linh luôn. Thì ngày mai tụi mình sẽ đi đến một cái ngôi làng mà họ rất là thờ phụng cú. Thì ngày mai đi mình sẽ giới thiệu cho các bạn nhiều hơn nha. Xin chào các bạn. Điểm đến đầu tiên của mình luôn sẽ là Washo Ichiba. Thì đây là một trong những cái chợ hải sản lớn nhất ở khu vực này. Bởi vì cái thành phố này thì nó giáp biển nên mình nghe đồn là hải sản ở đây rất là tươi sống. Thì ở trên Google là giới thiệu là nếu mà đến thành phố này là các bạn nhất định là phải thử cái Katedon ở Washo Ichiba. Tức là nó là một cái loại bento mà bạn có thể giống như là customize, có thể là chọn nhiều loại thức ăn để bồi vào. Đến quầy bán cơm thì các bạn có thể thấy là có 6 kích cỡ cơm, là mini, nhỏ, vừa, to, đặc biệt to và đặc biệt siêu to. Thì ở đây mình chọn cái loại số 2 là nhỏ. Tiếp theo thì mình đi dạo vòng xung quanh chợ để coi những cái món gì sẽ bỏ vào tô cơm này. Cái bento của mình rồi. Thì ở đây ngay giữa khu chợ luôn là họ sẽ có một cái khu bàn để cho các bạn ngồi ăn. Thì mình đã có cái món của mình ở đây, mình chọn một cái hộp bento nhỏ thôi, và sau đó thì mình xin thêm súp miso. Thì theo như cái kiểu của Nhật là cái dĩa ăn của bạn thì cơm nó sẽ ở đây, súp miso ở chỗ này và nước chấm thì ở đây. Thì trước giờ hồi ở Việt Nam mình không có ăn đồ sống, nhưng mà từ hồi qua Nhật thì mình đã bắt đầu ăn được đồ sống rồi. Nói chung là họ làm rất là sạch sẽ, ăn thì nó thực sự cũng khá là ngon. Thì nếu mà bạn có dịp đến đây thì mình cũng khuyên các bạn là thử nó như thế nào. Thì nó có nước chấm với lại có wasabi mù tạt nên khi mà các bạn ăn cái vị nó rất là ngon, không có hề cảm thấy nó tanh hay gì hết. Thì trong cái tô của mình ngày hôm nay thì một nửa là đồ chính, một nửa là đồ sống.
bạn, hiện giờ thì mình đang ở sân vận động của thành phố Kushido. Wow, đây là ở trên tầng thượng của nó. Có thể nhìn xuống phía dưới thành phố và sân vận động. Và có một cô đang dắt chó đi dạo rất là thú vị. Bạn nhìn thấy cái đường ở chỗ đó không? Nhìn rất là ngầu. Đó, đi ra. Đến chừng mà Tokyo Olympic Game á, thì lúc đó nó đã là tháng 7 tháng 8, thì lúc đó nó sẽ là mùa hè rồi. Ở sân vận động này thì đã diễn ra rất là nhiều cuộc giao lưu thể thao giữa tuyển Việt Nam và tuyển Nhật Bản. Thì một số những hình ảnh lưu lại trong những buổi gặp gỡ này được dán lên triển lãm ở đây cho mọi người cùng xem. 釧路市ではベトナムの研修生を釧路市の観光に2002年から受け入れています。その友好の証として釧路市にベトナムの名誉総領事館ができまして、それ以来石炭という産業を通じた交流が続いています。でこの度東京オリンピック・パラリンピックを契機としてベトナムを相手国としたホストタウンとして2017年7月に登録されています。こちらがベトナムの代表のユースの選手たちです。彼らを招いてこのような形でパラバドミントンやパラスポーツ、ボッチャなどの体験を通じた中で交流を行ってこのように友好を深めました。釧路市にはベトナムのパラリンピックのパワーリフティングの選手、パラ陸上の選手がこのように1回ほど合宿に訪れています。合宿の練習場所としましてはこちらの釧路市陸上競技場、あとこちらにありますように湿原の風アリーナでの練習を行いました。選手たちは釧路市への滞在中、このように日本の神社でパラリンピックの必勝祈願などを行うなど、また釧路の豊かな自然の中を観光を行うなど2週間ほど滞在されました。こちらにありますのは今年はコロナの影響で直接な交流ができなくなっているんですが、直接一気をしなくともこのような動画でメッセージを届けることによって交流が続けていけるものと考えています。東京パラリンピックが終わりましてもいろいろな形での交流が継続できるように努めてまいりたいと思っています。練習会で釧路市で一緒にやった時に宿も泊まるとこも一緒で食事も一緒にさせていただいたんですけれども、いろいろベトナムの特有のご飯のおかずをいただいたりして楽しくさせていただきました。練習もベトナムの選手は強い人がたくさんいるので、それでいろんなトレーニングの仕方を教えていただいて、自分としてはすごい成果のあった練習になりました。今コロナが世界中ですごく流行してしまって、他の国の人とはあまり接する機会がないんですけども、これからはコロナが収束した後、2020年東京ということが終わってもフランス、アメリカの大会に向けてベトナムの選手の人と一緒に練習したり、いろんな国の情報とか仕入れて、頑張っていけたらなと思います。Xin chào. Xin chào. コーレン。ベトナム選手団の皆さん、こんにちは。メダルを目指して頑
頑張ってください。後ろから応援しています。応援。ベトナム選手団の皆さん、応援。釧路市は皆さんのことを応援しています。メダルを目指して頑張ってください。Hiện tại thì mình đang đứng trước ga Kushido. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn tàu hỏa chính thống vẫn còn được sử dụng ở đây. 欠見ですから写真撮影の際は黄色い線の内側から下がってお願いいたします。Wow, chiếc tàu này màu đen tuyền luôn, đẹp cực kỳ. Chi tiết máy móc bên trong tàu phức tạp luôn. Các bác lái tàu thì rất là dễ thương, nói chuyện rất hòa nhã. Bây giờ thì mình đang ở trên cầu Misamai. Thì cái cầu này là có 4 bức tượng. Đây một bức, ở kia một bức, bên kia có 2 bức nữa là tượng về các vị nữ thần 4 mùa. Thì tượng ở đây là mùa xuân. Thì mỗi bức tượng ở đây đây là chữ xuân. Mỗi bức tượng ở đây sẽ do một người khác nhau điêu khắc lên. Thì có chữ ký của họ ở đây nhưng mà mờ lắm, mình thấy cũng không rõ. Và đây là bức tượng tượng trưng cho mùa đông. Còn cái này là bức tượng tượng trưng cho mùa thu. Cuối cùng là bức tượng tượng trưng cho mùa hè. Thì cái cầu Misamai này nổi tiếng là cái cầu địa điểm đẹp nhất mà các bạn có thể ngắm hoàng hôn ở thành phố Kushido. Đây là cảnh tượng của con sông vào buổi tối rất là đẹp. Còn ở đó là cái cầu mà hồi chiều mình đến á. Bây giờ tuyết ở khắp nơi rồi nên lạnh quá chừng lạnh luôn. Ở đây người ta không có chặn gì hết á, mình có thể đi ra sát tới bờ sông luôn. Đấy, các bạn thấy không? Đây là bờ sông luôn. Rồi chỗ này là cái cầu. Buổi tối thì nó sẽ sáng đèn màu đỏ như vậy, nhìn rất là đẹp. Tuyết vào buổi tối nhìn như là đang phát sáng vậy. Wow. Dọc bờ sông này buổi chiều đi hóng mát chắc là đã lắm luôn. Ngày thứ hai thì mình cũng đến một cái địa điểm rất là nổi tiếng là hồ Akan. Thì ở đây là một cái ryokan, một cái nhà nghỉ đặc trưng của khu này. Thì tụi mình chọn cái nhà nghỉ này bởi vì nó rất là rộng, mà mình coi trên Google là thấy nó có nhiều cái onsen khác nhau ở bên trong. Tức là nó có cái public onsen mà cũng có private onsen nữa. Thì mình có thể tắm và quay phim cho các bạn xem onsen nó như thế nào. Rồi nó còn có onsen thiên nhiên nữa, tức là bạn vào trong đó tắm thì kế bên là thiên nhiên luôn, là bạn có thể ngắm tuyết ngắm trời. Nên mình thấy khá là thú vị. Thì để mình vào trong khách sạn giới thiệu cho các bạn xem. Đây là sảnh của khách sạn và ở ngoài cửa thì có khu vực cho mượn áo khoác miễn phí, rồi có chỗ để bạn xịt cồn khử trùng và kiểm tra nhiệt độ cơ thể.
Bác quản lý ở đây rất là dễ thương, phát cho mình bản đồ và hướng dẫn chi tiết luôn là ở đây đi trượt tuyết ở chỗ nào, rồi đi ngắm hồ băng ở chỗ nào. Thì đây là cái phòng của mình, nhìn nó rất là Nhật, kiểu phòng chiếu tatami theo kiểu Nhật. Thường là họ sẽ cho thêm chăn ga gối đệm ở trong tủ này. Một phòng này thì ở được 6-8 người cũng được đó. Rồi có tủ lạnh, tivi, có máy tạo độ ẩm, hút dơ hút bụi, khá là ổn. Ngoài này thì đây trong này là cái chỗ để áo khoác, họ có cho khăn với lại yukata để mặc. Xong rồi có chỗ để vali, có chỗ để giày. Nhìn thì khá là đẹp và sạch. Cái cửa cũng rất là đẹp, theo kiểu Nhật nên nó là cửa kéo qua kéo lại. Và đây là 4 phòng onsen đặc biệt của khách sạn này. 2 phòng ở ngoài trời hòa mình cùng thiên nhiên, với lại 2 phòng ở bên trong nhà. Thì hiện giờ mình đang đứng trước cái phòng ở trong nhà. Thì cái này bạn chỉ việc đặt lịch thì người ta sẽ xếp lịch cho bạn hoàn toàn miễn phí. Đó, và đây thì nó nằm ở trong nhà. Nó có một cái ô cửa sổ nhìn ra ngoài. Đó, ra ngoài thì các bạn sẽ thấy là ở ngoài tuyết đang rơi phủ trắng xóa như vậy đó. Thì không khí bên ngoài lạnh, bên trong thì ấm áp nên rất là lý tưởng. Còn đây là phòng ở ngoài trời. Thì các bạn thấy ông nước xanh tự nhiên, màu xanh copan, màu xanh dương rất là đẹp luôn. Ngoài này thì ở trên khá là ấm áp, không có lạnh như mình nghĩ. Mình nghĩ là tại vì nước nó nóng quá nên nó làm cho cái bầu không khí xung quanh ấm hẳn chứ không hề lạnh. Thì các bạn có thể ngâm mình ở trong này rất là thoải mái luôn. Địa điểm tiếp theo của chúng ta tên là Ainu Kotan. Đây là nơi lưu giữ lại rất là nhiều nét văn hóa của người Ainu. Thì ở đây có các cửa hàng bán nhiều vật dụng liên quan đến Ainu rất là dễ thương và hấp dẫn. Thì có một cái rạp tên là Ikoro mà các bạn có thể xem những cái buổi trình diễn liên quan đến Ainu trên sân khấu, như là múa truyền thống Ainu, lễ hội lửa Yomante. Nhưng mà rất là tiếc là hiện giờ buổi biểu diễn đang bị tạm dừng bởi vì virus corona. Thay vào đó thì người ta sẽ tổ chức một buổi lễ cầu nguyện và bắn pháo bông để hy vọng là đại dịch mau chóng qua đi. Địa điểm tổ chức chính là cái hồ này đây. Đây là một cái hồ rất là to rộng mà hiện giờ đang bị đóng băng, nên mình sẽ được trải nghiệm đi trên hồ băng. Buổi tối thì dân làng tụ họp về đây trên cái hồ băng để cầu nguyện. Sau đó thì mọi người được mời đi ra giữa hồ và nhìn về phía cuối hồ thì họ sẽ bắn pháo bông để cầu nguyện. Và mình chưa bao giờ được trải nghiệm bắn pháo bông sát như vậy. Coi như là từ chỗ mình đến cái chỗ bắn chỉ cách nhau khoảng chừng 100 mét thôi. Mình đã về lại sân bay Kushiro đây. Bữa nay đi lại sân bay mình mới thấy là ở mé bên kia của sân bay còn thêm những bức tượng dễ thương nữa. Đây là tượng gấu, còn mé bên kia là tượng của Hu Hinai. Nhìn dễ thương lắm kìa. Đây, chỗ này là tượng Hu Nai, chỗ này thì ghi là Kushiro Kuko, là sân bay Kushiro. Hôm trước mình chỉ thấy cái cú với lại hạt bên kia thôi, thì ra là bên này còn 2 bức tượng nữa. Mình rất vui vì có cơ hội đến thăm và học hỏi nhiều điều về hostel của Việt Nam trong Thế vận hội Tokyo Olympics và Paralympics. Mình hy vọng là sẽ sớm có dịp quay trở lại đây. Bye bye Kushiro.